Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn và một ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Thời gian qua mình nhận được rất là nhiều những lời comment của quý vị gửi về kênh YouTube cho mình, nhờ mình tư vấn những cái mẫu nhà hình chữ L ở nông thôn. Đây chính là một cái mẫu nhà truyền thống và cũng được rất là nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn xây dựng. Trong những cái comment đó có một cái comment của một bạn Thắng. Đây là một cái comment rất là tiêu biểu và bạn này cũng là một fan của kênh YouTube của mình. Chính vì vậy mà mình lựa chọn cái mẫu nhà mà bạn mong muốn xây dựng để tiến hành tư vấn cho bạn. Bạn mong muốn xây dựng cái nhà của mình là hành lang chữ L rộng 2,5 m. Và trong cái video này mình sẽ tư vấn cho bạn Thắng, kèm theo đó là mình sẽ tư vấn cho mọi người quan tâm đến mẫu nhà chữ L truyền thống ở cái nông thôn để mình lựa chọn và tham khảo. Đó cũng chính là cái lý do mà mình thực hiện cái video này. Cái diện tích đất cần xây dựng của bạn Thắng này cũng khá là khiêm tốn, chiều rộng là 6 m, chiều dài là 13 m nha các bạn. Mà thiết kế hành lang chữ L. Thì sau đây mình có một cái lưu ý là với những cái mẫu nhà hành lang chữ L này thì cái chiều rộng của mặt tiền là đi từ 6,5 m 7 m trở lên thì nó sẽ rất là đẹp và rất là hợp lý. Tuy nhiên với cái diện tích mặt tiền của mình là chỉ rộng 6 m thôi, nhưng mà mình vẫn mong muốn và yêu thích cái mẫu nhà chữ L thì mình vẫn thực hiện được nha các bạn. Nhưng mà bên cạnh đó thì mình phải chịu khó là hẹp cái hành lang ở cái cửa hậu thứ nhì đại một chút là chỉ còn 2 m thôi. Như vậy về cái hành lang chữ L này, cái sảnh trước là rộng 2,5 m và cái hành lang nằm phía bên tay trái là chỉ 2 m thôi nha các bạn. Vì nếu như cái hành lang chữ L này đều rộng 2,5 m hết thì cái phòng ngủ của mình nó phải hẹp lại. Các bạn đang quan sát đó chính là mặt bằng bố trí công năng này nha các bạn. Cái phần sảnh trước mình lưu ý là rộng 2,5 m, cái phần sảnh bên tay trái là chỉ rộng 2 m thôi nha các bạn. Nhà này được thiết kế đầy đủ công năng, gồm phòng khách kiêm phòng thờ, cái phần sảnh hành lang chữ L, 2 phòng ngủ, khu vực bếp và cái nhà vệ sinh. Mặt tiền thì cũng được thiết kế rất là đơn giản nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cùng các bạn đi tìm hiểu về cái mẫu nhà này. Mình sẽ đi từ dưới lên trên. Cái chiều cao nền là 750 nha các bạn, được thiết kế là 5 bậc tam cấp. Còn cái phía bên tay trái thì sẽ là một cái gap dốc để xe chạy lên. Và cái chiều cao thân nhà là cao 3,6 m nha các bạn. Còn cái chiều cao mái là cao 1,5 m. Mặt tiền thì được thiết kế là 2 cây cột vuông kẻ chỉ các bạn. Còn cái hành lang thì được xây lan can luôn nha các bạn. Cái điểm nhấn và cái điểm mới mẻ mà mình muốn tạo nên những cái mẫu nhà chữ L để cho nó hiện đại hơn, mới mẻ hơn, đó là thay vì cái phần phía bên cái hành lang chữ L mình sẽ thiết kế một cái vách cánh gà trang trí bằng cách là ốp gạch để tạo nên cái sự mới mẻ và hiện đại hơn. Việc mà tạo nên một cái điểm mới mẻ cũng giống như là phá cách những cái mẫu nhà truyền thống ở cái nông thôn, đó chính là một điều rất là cần thiết các bạn, vì nó tạo nên một cái sự sáng tạo mới mẻ, cái điểm nhấn nó sẽ nhiều hơn. Đó cũng chính là cái nhiệm vụ của những nhà thiết kế, luôn tìm tòi học hỏi và sáng tạo nên những cái mẫu nhà đẹp, nhưng mà nó vẫn hợp lý về mặt công năng, kèm theo đó là cái giá cả thì nó cũng hợp lý. Có thể nói đây chính là một cái mẫu nhà mà mang cái phong cách rất là hiện đại, nhưng mà vẫn chất chứa bên trong đó là những cái nét rất truyền thống ở nông thôn. Đây cũng chính là một lần rất là hiếm hoi mà mình tạo nên cái sự mới mẻ, cũng giống như là cái phá cách cho cái mẫu nhà truyền thống này. Về cái chi tiết trang trí thì rất là đơn giản các bạn, không có quá nhiều những cái chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp, nhưng mà nó vẫn toát lên đó là một vẻ rất hiện đại và rất là nhiều những cái điểm nhấn thu hút cái ánh nhìn cho cái mẫu nhà này. Cái điểm mà mình thích nhất ở cái mẫu nhà này đó chính là một cái sự mới mẻ và hiện đại, phải không các bạn? Cái phần sảnh hành lang chữ L này thì sẽ được đúc bê tông nha các bạn. Từ cái phần sảnh trở ra phía sau là lợp tôn một mái xây thùng. Và cái phần mái này là mình sẽ tạo cái điểm nhấn bằng những cái gòn hồ, và kèm theo đó chính là cái màu sơn. Với cái mẫu nhà này, cái diện tích xây dựng cái đó là không phải quá hoành tráng lắm. Cái diện tích chiều rộng mặt tiền là 6 m
chiều dài là 13 m, như vậy là 78 m² phải không các bạn? Và mình tạm tính cái chi phí cho cái gia chủ này là 4,1 triệu 1 m² nha các bạn. Như vậy tổng cái chi phí hoàn thiện gồm các vật liệu và nhân công của cái mẫu nhà này đó chính là 319 triệu. Như vậy là khoảng là 320 triệu phải không các bạn? Nếu mình tính chi phí thì mình cũng có thể tách ra làm đôi. Về cái phần nhân công với cái mẫu nhà này nó sẽ dao động từ 1,1 triệu 1,2 triệu trở lên 1 m². Còn về hoàn thiện vật liệu và nhân công thì nó sẽ dao động khoảng 4,1 triệu 1 m². Vì sao mà nó có sự dao động như vậy các bạn? Vì tùy thuộc vào cái địa phương nơi mà mình xây dựng, kèm theo đó là tùy thuộc vào cái cách mà mình trang trí các bạn, mình có ốp gạch nhiều hay là ốp gạch ít, kèm theo đó là cái mình sử dụng cái vật liệu bình dân hay là có vật liệu cao cấp. Chính vì vậy mà cái giá thành của ngôi nhà mình đó có thể là tăng giảm nha các bạn. Như vậy là tổng cái chi phí của nó là 320 triệu thì mình sẽ làm được gì cho cái mẫu nhà và với cái diện tích là 78 m² này. Về cái phần gạch nền đó thì mình sẽ chọn cho gia chủ này là gạch nền 80-80 nha các bạn, phần giả đá maple. Còn cái phần cửa chính và cái cửa hông thì sẽ chọn là cửa nhôm xin pha màu trắng. Còn cửa phòng và cửa sổ thì mình sẽ chọn đó chính là cửa nhôm hệ 1000, nhằm giúp cho gia chủ này giảm xuống cái chi phí tối thiểu nhưng vẫn hoàn thành một cái ngôi nhà mình nó sẽ rất là đẹp. Thì 5 bậc tam cấp này mình có thể là ốp đá hoa cương nếu kinh phí của mình cao. Còn nếu như mà cái kinh phí của mình hạn hẹp thì mình có thể chuyển xuống là ốp gạch giả đá thì nó cũng rất là đẹp và cái độ hoàn thiện của nó cũng rất là cao. Kèm theo đó cái vách cánh gà nằm phía bên tay trái thì mình sẽ được ốp gạch giả đá màu ghi xám nha các bạn. Để tạo cho ngôi nhà này nó có một cái bản xanh cũng giống như là sinh động hơn thì mình sẽ thiết kế hai cái bồn hoa nhỏ, và hai cái bồn hoa này nó sẽ nằm tại cái vị trí hai cây cột cái nha các bạn, để giúp cho cái phần tam cấp này nó được rút gọn lại, và mình sẽ giảm cái chi phí của cái phần tam cấp này đi. Kèm theo đó thì nó sẽ có một cái mảng xanh giúp cho ngôi nhà mình nó trở nên sinh động hơn. Còn về cái vị trí gam dốc thì mình sẽ ốp gạch nhám nha các bạn, gạch nhám hoặc là gạch giả đá nhám. Vì sao mình lựa chọn cái phong cách truyền thống kết hợp với một số cái điểm hiện đại cho cái mẫu nhà này? Vì bạn Thắng này nó cũng còn rất là trẻ các bạn, là một cái gia chủ rất là trẻ, và bạn này mình nhận thấy được rằng là bạn này rất là mong muốn xây dựng cho mình một cái ngôi nhà như thế này. Kèm theo đó là bạn này cũng là một cái fan của kênh YouTube của mình. Chính vì vậy mà mình muốn thực hiện cái mẫu nhà này để hai lời tri ân cảm ơn bạn đã tin tưởng và bên mình tư vấn thiết kế giúp dùm cho bạn. Còn về cái mặt tiền tại cái vị trí cửa 4 cánh và cái cửa 2 cánh đó, thì mình sẽ ốp gạch giả đá vân chải màu ghi cho các bạn, để nhằm tạo nên một cái điểm nhấn cho cái ngôi nhà này. Còn nếu kinh phí của mình hạn hẹp hơn nữa thì cái phần này mình sẽ chuyển xuống cái phương án là mình sẽ sơn màu và không có ốp gạch mặt tiền nha các bạn. Mẫu nhà hành lang chữ L mà cái chiều rộng mặt tiền của nó là 6 m thì rất là hiếm hoi nha các bạn, rất là hiếm hoi gia chủ chọn cái phương án mặt tiền 6 m mà thực hiện cái nhà hành lang chữ L. Nhưng mà mình cũng xin lưu ý là mình vẫn thực hiện được, nhưng cái phần hành lang chữ L phía bên tay trái thì mình phải chịu hẹp lại, nó chỉ còn 2 m thôi. Nếu như mà cái chiều rộng mặt tiền của mình 6 m thì thiết kế mẫu nhà hành lang 6,5 m. Xin lỗi các bạn, thì cái hành lang chữ L này nó quá đẹp nha các bạn, nó sẽ phát huy hết cái vai trò sử dụng công năng của nó. Sau khi hoàn thành xong cái mẫu sản phẩm thiết kế là mình cũng cảm thấy nó rất là dễ thương các bạn, rất là hiện đại. Kèm theo đó là cái chi phí nó hợp lý, lưu thông gió và ánh sáng tốt, vật liệu sử dụng rất là trẻ trung, màu sắc thì nó cũng rất là hiện đại. Có thể nói đây chính là một cái mẫu nhà mà mơ ước của rất là nhiều bà con mình khi mình sở hữu một cái lô đất nền và cái chiều rộng mặt tiền mình chỉ 6 m thôi, nhưng mà mình vẫn yêu thích lựa chọn xây dựng cái mẫu nhà hành lang chữ L. Mình cũng rất là hy vọng thông qua cái mẫu nhà mà mình chia sẻ đến mọi người và tư vấn cho bạn Thắng, hy vọng là đáp ứng hết những cái nhu cầu sử dụng công năng mà bạn đã đề ra, giúp cho bạn có được một cái ngôi nhà như ý muốn. Thông qua cái video này mình cũng xin chân thành cảm ơn bạn đã luôn ủng hộ, tin tưởng và giao cái nhiệm vụ thiết kế cho bên mình thực hiện. Và video của mình đến đây là xin kết thúc. Bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau.
Nếu quý vị có cái nhu cầu hoặc là có cần tư vấn về cái mẫu nhà này thì xin mạnh dạn để lại cái comment ở bên dưới thì mình sẽ tư vấn thêm. Vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này mình cũng chưa có thể bộc bạch hết và chưa có thể trình bày và phân tích hết cái mẫu nhà này cho mỗi người tham khảo. Với cái chi phí vừa phải chỉ 320 triệu thôi mà mình xây dựng được cái mẫu nhà như thế này, đó chính là niềm mơ ước của rất là nhiều bà con mình ở nông thôn. Đó cũng chính là cái mơ ước của bạn Thắng cùng với gia đình, phải không các bạn? Mình cũng rất là hy vọng là với cái mẫu nhà này nó sẽ tạo nên một cái diện mạo mới, một cái phong cách mới của cái mẫu nhà truyền thống chữ N ở nông thôn. Về cái phần trần thì mình sẽ chọn cho cái nhà này là trần thạch cao nha các bạn, giúp cho ngôi nhà này nó tăng tính thẩm mỹ và cái độ hoàn thiện của nó sẽ cao hơn. Tại cái vị trí phòng khách, phòng ăn thì sẽ thiết kế là trần thạch cao vượt cấp, còn cái vị trí phòng ngủ thì mình sẽ làm trần thạch cao phẳng thôi nha các bạn, giúp giảm cái chi phí tối thiểu của cái trần thạch cao xuống. Về cái màu sắc và đường phối cho cái nhà này thì mình lấy màu trắng làm nền nha các bạn, còn cái màu nhấn đó chính là cái màu tím qua đầu bếp, vì đây chính là một cái màu sắc mà nó mang lại một cái hiệu ứng rất là mạnh và nó rất là đẹp và cũng được rất là nhiều bà con mình yêu thích cái mẫu nhà này. Xin lưu ý là cái màu phối trong cái sản phẩm nhà này thì mình lấy theo chủ đích. Trong cái gia chủ, trong trường hợp gia chủ mà không có yêu thích cái mẫu nhà này thì mình có thể chọn lại một cái màu sắc khác theo phong thủy hoặc là theo cái sở thích của mình thì mình sẽ tiến hành phối lại. Trong bất kỳ những cái sản phẩm nào thì mình cũng có lưu ý một cái phần này hết đó nha các bạn. Cái chiều cao nền là 750 thì nó khá là cao nha các bạn. Chính vì vậy mà để hoàn thiện cái phần cái chân nền này thì mình ốp đá chẻ là hợp lý nhất và cái giá thành nó rẻ nhất hơn so với những cái vật liệu như là gạch giả đá hoặc là gạch ceramic nha các bạn. Mình vừa cùng các bạn trải qua tìm hiểu và phân tích những cái điểm cần lưu ý của cái mẫu nhà hành lang chữ N này ở nông thôn. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm lại một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của cái mẫu nhà truyền thống này mà mình chia sẻ trong cái video này nhé.